Chào mọi người đến với This War of Mine, một game về hậu tận thế sau chiến tranh. Có rất nhiều sự kiện có thực trong game nên được rất nhiều người trên thế giới đánh giá là một trong những tựa game hay nhất của năm. Theo cảm nhận của mình thì game này cũng tương đối hay, hình ảnh thì vừa, không phải là xấu hay là gì cả. Phiên bản của mình, phiên bản có tiếng Việt, phiên bản tiếng Việt do 11 bit studio hỗ trợ nên mình chỉ tiếng Việt. Các bạn bên trên chỉ cần ấn là lại chọn nhân vật. Ok, trở lại với một câu chuyện, sẽ tiếp tiếp một câu chuyện luôn. Đoạn đầu Day One, khung cảnh hoang tàn. Nơi đâu? Ở kia, hai thằng, ba thằng, con gái đâu? Cái đùa. Rồi nhanh nào. Gì là buồn thế, đi thôi. Game như nào ấy nhỉ? Bao vây kéo dài bao lâu rồi thật khó mà biết, khi mỗi ngày phải đấu tranh để sống còn. Thành phố toàn những bắn tỉa, đêm nào cũng có pháo kích, liên lạc bị cắt, thiếu thức ăn, thuốc thang, nhiều người đang mất nhà cửa. Bruno và Marco là hai người bạn tốt, khi tranh nổi là họ quyết định sẽ sống cùng nhau. Họ gặp Bavle trong khi anh đang với rác ở phía thức ăn. Anh ấy từng là ngôi sao bóng đá trong đội program, giờ như bao nhiêu anh là một chiến tranh. Vậy họ hợp tác với nhau là nên điều tôi đã sẽ đến. Câu chuyện của đại dẫn Bruno đầu bếp chạy nhanh, anh ấy thật là ưu tú. Giờ chơi như nào nhỉ? Cái gì này? Đổ rác à? Nào dọn rác nào. Cây nào? Bài này gì đây? Nguyên liệu, đồ phụ văn, đồ văn để chế tạo lấy hết này. Đấy. Rồi, gì đây? Đối rác, đúng là câu chuyện. Để bay rác bấy luôn. Bố chẳng à? Nó dùng như ai cấm đâu. Kêu như cái dùng tay. Cái tay này. Ồ, hóa ra lấy đồ. Giờ thì cái tủ này xem cái đồ gì không. Tầng nước, cái bộ phận đây này. Đồ điện, mỏng lấy hết. Rồi ra đây kẹt à? Cái cửa phát đấy, cửa thế nào đùa nhau, nhưng mà nó cũng chạy được kia đâu. Đúng rồi, chân là thay đổi con người rất nhiều. Đấy là bới rác, làm đồ chết. Rồi đây, gỗ, nguyên liệu cần thiết cho mọi thứ của tràn của người sửa đun bếp, mua bán các đồ vật để chế tạo, pin, băng keo, hộp dụng phế liệu. Thế ai chẳng sao nó đủ khá là nó đi. Úp bên này cái nhà cây đấy, đi ra bởi nốt. Đây là cái gì vậy? Ngay đâu rồi? Đây rồi. Lá ngầm còn vài đồ xuống từ bả này.
anh em là không được cùng một chỗ. Mới đấy, đúng rồi. Hay là đánh sao rồi đâu mà đánh cái thù này sẽ mạnh không, đánh mà đấy cái đồ nào đồ với đi đưa nhẹ để biết đưa cái gì. Đấy. Nào cái nào nữa, nhà ấy là hiện đại có thể chế đồ dùng ta cái gì đây, có thể chế đồ dùng ta cần bằng mấy món đồ phù hợp. Yeah. Đi lên đã bảo như nào mày lại lên các bạn ngồi đâu nghĩ đâu chế là gì à, đây à, cái gì đấy rồi qua dụng sửa ghế nó sửa ấy trời lạnh như này, mùa đông cũng lạnh xin chào các bạn và là game ở dưới cho nó sai đặt xuống ra đây nào, đồ đạc bị thương nhẹ làm gì chữa này, chữa kiểu gì á chả biết nhé, xem mình xây được không. Giờ đem lại giấc ngủ ngoan, không sợ đau lưng dù là một ngày hay một tối liên quan. Cứ làm cái đấy là vấn đề sợ là lè tuyệt vời mất rồi. Rồi sao cái bây giờ 3 thằng mỗi cái thôi, vẫn đủ nguyên liệu làm tiếp cái nữa. Đặt đây hai được 2 cái giường, chúng ta cần cái gì ở đây nhỏ nó cùng gỗ đùa nhau kệ quân gì làm không âm thanh đo chỗ nhà rõ âm thanh đúng không cảnh hoang tàn. Giờ làm gì nữa, ủa bắt cua rồi bà là nhà mình chẳng có đồ chết khai thác anh nhìn đạo bơi lâu vờ lên mà làm cái gì không cái sạch nguyên liệu nhà kia chắc là cái gì không nhỉ, đi rồi đủ đáng làm gì bây giờ làm gì bây giờ người thu thập bên gác này cũng nhẹ thương nhẹ đến cái được tập làm cũng ngon một số lượng lớn một vài trường phẩm cũng cái số lượng lớn như vậy thấy ngon hay chứ là không quan tâm cái gì. Đang tải lâu thế rồi, nào này vẫn cháy và quan tâm chỉ mình chọn đêm là xong rồi cái gì đó ôi con chuột con chuột nó làm như một nó làm như cái gì game như đùa ủa tài nguyên
What the hell? Ô, nhiều món. Âm thanh ghê đã. Rửa ra gà. Nắm thế. Khoan đồ chặt luôn rồi. Game đùa là tôi. Tốt như tiếp lát thôi. Ôi tí rồi đấy giờ đùa nhau. Còn đùa láo thế. Game còn đùa cái tí. Đăng tải. Ngày 2. Tôi thấy được vài đường con nắm một đêm tuyệt vời. Mấy tàn gỗ mà. Quý vị. Rồi sau một đêm vất vả sẽ nào ai ấy thiếu ngủ. Bố nhẹ này. Đói này. Đói mệt thì ngủ đi. Ông này cũng mệt cũng đói. Ông ăn đói ăn thức ăn này. Đấy chứ nào. Oh, food. Mày cũng đói ăn luôn đi. Còn ở đâu có đồ ăn chơi nấu chín nữa. Ông ra ăn luôn đi. Nhưng là đâu vẫn đói. Ăn như trâu. Nhưng mà cho cậu vẫn đói. Ăn chưa? Đói ăn. Đói thì ăn đi. Mệt thì ngủ. Thằng này thì vẫn đói. Thằng này thì vẫn đói. Mệt nữa thì đi. Pháp. Cái gì vậy? Chúng mày cửa làm gì vậy? Đây là món chân cho nên đừng để phi công. Làm gì? Bán đồ à? Có gì ăn sắc không? Cái này bị động thương nhẹ. Trả rất nhiều, trả cái gì rất nhiều. Cái đồ được rồi. Dạ thế. Đừng cứ ăn đấy. Ăn đáng giá thế. Tự ăn là chịu thế. Về đồ này mày không quá nhỉ? Trả rất nhiều, trả bao nhiêu? Vâng, em không quan tâm đâu. Thôi đi, chào chú. Thế nào đây? Thế à? Bye nhé. Tạm biệt. Khu này rất nguy hiểm, tôi sẽ thế này. Chào tạm biệt chú. Rồi, bye. Mẹ thì ngủ đi. Rồi, xuống xem có gì làm được không. Phải nghĩ lại đi. Bộ trên cất rượu và nấu khô. Và sửa radio. Làm cái radio đã. Sai cái lò sưởi quá tuyệt vời. Nó cồn mùi lửa. Đây là mùi lửa.
nhiệt độ 20 độ C mà nó cũng chịu được. Và người cửa đấy gì say thế bé ơi, ngủ đi mà đây rồi Mario bước tử mà vừa nó xin có gỗ đi hóa đi ngồi lửa này rồi ở bay cái anh là người có gỗ 20 độ C anh làm tiếp gì nó yếu ấy nó vảnh chút kìa nên xong đốt lửa nào ấm rồi cả nhà ơi là bây giờ vẫn ấm với 20 độ C nó ấm khi xin nó sẽ làm gì với nhau rồi nó là đậu vâng nhiệt độ tăng dần 1 thế này 23 đồ xem là gì làm được không đã 4 giờ chiều nhanh thật sửa kim loại đã thử xem cái gì chung một bom cho đỡ phải chạy là được nhỉ ở đây vậy cho nó dễ rồi đủ rồi đấy à mình ra đây làm xem mà làm gì sửa kim loại lo luôn chế nôn vô ra ngoài này chắc xa tấn được quá bây giờ sẽ đi lại đi nhiệt độ là 23 độ C đốt cái lò như không ấy đốt cái lò như không ấy nhiệt độ tồi tệ cơn nhẹ đang hồi phục còn yếu ô cái này cái bô linh kiện xẻng đi mở quá ô hóa ra thế à rồi không có tí kim loại nào thì bị đi rồi đã 6 giờ rồi nhanh thật nếu là cái gì không tô phở này chế luôn nấu ăn giỏi nhỉ thêm tí thịt hà để hôm nay nấu ăn của mình đầu bếp thì chúng ta đã có thức ăn rồi hãy chơi đi vì cho phép không đói ăn mì yên đói không đói đi nhặt chút ok đã ngăn nhiên nói đi nó đang ăn đùa nhau nó cũng muốn đói làm tiếp đây là ngủ đây cân gác hay chuyển nhau đã tới thì bố tới lại rồi nhiều đồ quá không chúng ta trên cái giường rồi vẫn căn nhà ấy thu thập nào vẫn ăn thức ăn thế ui rồi tận thế mà như này thì sướng lắm rồi đấy có cái giường này giường tin là giường nó ngủ lúc đấy con chuột lại con chuột đó con chuột ngày nào là cháy to nhỉ
Chạy nào, đi bộ. Nó bảo có vũ khí giải quyết thế nào, đặt gỗ đấy luôn. Ui, chạy về. Như vậy lại con chuột cái nào bụp. Anh sẽ đứng nhanh. Marco đã trở lại. Marco is returned. Vâng, sau một đêm vất vả anh đã trở lại. Ngày 3 trở lại và như này tôi mang thuốc về đây. Chúng tôi đã bị tấn công, có kẻ đến lúc tôi và chúng muốn lên cấp độ chúng tôi đùa nhau. Anh canh được.